Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Track 29 là một bộ phim tâm lý xã hội năm 1988 của đạo diễn Nicholas Roth, dựa trên một vở kịch truyền hình thập niên 70 và đã được chỉnh sửa từ nhà văn Dennis Potter. Bộ phim kể về cuộc sống không hạnh phúc của Linda, vợ của một bác sĩ phẫu thuật, cảm thấy thất vọng vì cuộc sống không tình dục của cô ấy và dành cả ngày để băn khoăn về đứa con trai mà cô ấy đã bỏ rơi khi mới sinh. Cho đến khi một chàng trai trẻ xuất hiện, anh ta tự xưng là đứa con thất lạc từ lâu của cô. Bộ phim có sự tham gia của các diễn viên Teresa Russell, Gary Oldman, Colin Camp, Sandra Bernhard, Seymour Cassel và Christopher Lloyd. Và sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Bộ phim mở đầu với Gary Oldman trong vai Martin, một người hoàn toàn điên rồ đang cố gắng quá giang. Anh ta xuất hiện trên đường với ngón tay cái duỗi ra. Sau một lúc, anh ta hét lên giống như một kẻ điên loạn. Tiếp đó bộ phim chuyển tới một thị trấn nhỏ ở miền nam nước Mỹ, nơi bà nội trợ Linda sống một cuộc sống không thỏa mãn với chồng và muốn có một đứa trẻ để xóa đi khoảng cách đó. Nhưng chồng cô hoàn toàn không quan tâm đến cô. Thay vào đó, anh ta có vẻ quan tâm nhiều hơn đến các chuyến tàu mô hình của anh ta. Buồn chán, Linda bắt đầu dành cả ngày để tự hỏi về đứa con trai mà cô đã phải từ bỏ khi còn trẻ. Một ngày nọ trong một quán ăn, Linda và bạn của cô bắt gặp Martin khi anh ta vừa quá giang từ một chiếc xe tải. Sự mới lạ của Martin làm Linda và bạn của cô cảm thấy tò mò. Martin cũng nhanh chóng tìm cách kết bạn với họ, nhưng anh ta lại chỉ tập trung vào Linda. Bắt đầu từ đây, anh ta dường như xuất hiện ở mọi nơi mà cô ấy tới. Lần đầu tiên là trước cửa nhà cô vào lúc nửa đêm, sau đó là tại bể bơi nhà cô. Tại đây anh ta có những biểu hiện và hành động biến thái với Linda. Không lâu sau, anh ta đã trở lại ngôi nhà, láu cá tự ám chỉ mình vào những ảo tưởng của cô. Và khi một cuộc đối đầu khác kết thúc, Martin thừa nhận mình là con trai của cô, đứa con mà cô đã phải bỏ rơi trước đây. Và bây giờ anh ta đang cố gắng thể hiện mình là đứa trẻ đó, được khám phá lại sau ngần ấy năm. Phát hiện mới này là buồn vui lẫn lộn với Linda, nhưng nó phải trả giá cho sự sung túc hiện tại của cô. Cô kể lại cho Martin nghe về sự cố xảy ra trong một lần bị cưỡng hiếp mà Linda phải chịu đựng khi tham gia một lễ hội hóa trang địa phương. Điều này khiến hành vi của Martin trở nên trống rỗng giữa bản chất ngày càng giống trẻ con và Oedipus. Trong khi đó chồng của Linda, Henry, lại đang ngoại tình với một y tá có phần lập dị tại nơi làm việc. Họ tham dự một hội nghị địa phương dành cho những người đam mê mô hình xe lửa. Sau đó Martin nói với y tá trên rằng anh muốn cô tham gia cùng anh khi anh chấp nhận một công việc mới ngoài tiểu bang. Tôi hoàn toàn không nhận ra Christopher Lloyd khi tạo hình lần này của ông khác rất xa so với tiến sĩ Brown của Trở lại tương lai trước đó 3 năm. Nhân vật mà ông đảm nhiệm trong bộ phim lần này là một bác sĩ phẫu thuật điên khùng và cũng là một người thu thập các mô hình xe lửa. Anh ta có một bố trí tuyệt vời dưới tầng hầm, với rất nhiều đường đua và một bộ sưu tập đầu kéo tuyệt vời. Và khi anh ta không chơi với xe lửa của mình, anh tham dự các hội nghị cuồng nhiệt của những người lái xe lửa mô hình cùng người tình của mình. Thật trớ trêu khi anh ta lại hờ hững và bỏ rơi người vợ xinh đẹp và nóng bỏng để ngoại tình với một cô gái có phần lập dị, có thể là do sở thích và thói quen tình dục của anh ấy. Tuy nhiên tất cả những điều này không còn quan trọng nữa. Tất cả các trò tiêu khiển của anh ta được sử dụng chỉ để giữ chân anh ta ở một nơi khác, trong khi sự kiện chính của bộ phim lại diễn ra trong tâm trí của vợ anh ta. Trở lại với Martin, dù anh ta có vẻ thật sự xuất hiện đủ trong Track 29, anh ta chiếm một khối lượng lớn không gian và tạo ra một cái bóng. Nhưng cuối cùng bộ phim lại tiết lộ rằng anh ta tồn tại hoàn toàn trong trí tưởng tượng của Linda. Khi anh và Linda gặp nhau trong một nhà hàng, người phục vụ đã không nhìn thấy Martin, mặc cho bộ phim đang diễn tả một cuộc nói chuyện thân mật giữa Linda và Martin. Chuyển qua góc nhìn của những người khác, họ chỉ nhìn thấy Linda đang đắm đuối nói chuyện một mình, và họ cho rằng cô bị tâm thần phân liệt. Martin chỉ là sản phẩm trong trí tưởng tượng điên rồ của cô, và khi anh ta phá hoại xung quanh ngôi nhà và liên tục quyến rũ tán tỉnh cô, nhưng khả năng cô đã tạo ra anh ta để che giấu những ham muốn và cảm xúc của chính mình, để tiêu diệt những ám ảnh về người chồng. Sáng hôm sau, Linda mặc một bộ váy thanh lịch và rời khỏi nhà. Nghe thấy giọng Henry liên tục gọi tên cô ấy phớt lờ nó và lái xe đi. Một vũng máu đã thấm qua sàn trên lầu và nhỏ giọt từ trần phòng khách. Cái kết của bộ phim là một cách giải thích mở. Tôi không nghĩ rằng nó hoàn toàn thành công trong việc truyền đạt ý tưởng của mình, nhưng vẫn rất thú vị để xem. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.